Duyên nợ tiền kiếp, cung vi từ xưa lắm rối ren, khó tìm được một tấm chân tình. Phi tần lãnh cung phận hồng nhan, đau lòng nhất vẫn là đế vương. Ngọc Trúc là một học sinh cuối cấp 3 ở thế kỷ 21, đang tất bật ngược xuôi khắp hang cùng ngõ hẻm để tìm việc làm thêm trong kỳ nghỉ hè. Cô tin rằng trong cuộc sống thực tế, năng lực luôn quan trọng hơn bằng cấp, nên dù chỉ mới tốt nghiệp cấp 3, cô vẫn có thể tìm được một công việc. Thế nhưng, sau một ngày dài bận rộn mà không thu được kết quả gì, chẳng có cửa hàng nào nhận cô. Đang đi, bụng cô bỗng réo lên, đành ghé vào một siêu thị gần đó mua tạm chiếc bánh mì lót giả. Ngọc Trúc cảm thấy có chút thất vọng, và bầu trời dường như cũng bị nỗi buồn của cô lây nhiễm, bắt đầu đổ mưa. Những hạt mưa rơi mỗi lúc một lớn, một nhanh, cô vội lấy tập sơ yếu lý địch che lên đầu, tất tả chạy trong mưa tìm một nơi trú ẩn. Chạy mãi, khi Ngọc Trúc còn chưa kịp định thần, cô đã thấy mình ở một nơi hoàn toàn khác. Đó là một buổi sáng nắng đẹp, gió hiu hiu, người người đang đi lại mua sắm trên khu chợ. Xung quanh là những sạp hàng làm bằng tre gỗ, không có khói sen nồng nặc, không có mùi thuốc lá khó chịu, và quan trọng hơn cả là không có điện. Ngọc Trúc dần nhận ra điều bất thường, cô dừng bước chân vội vã trong mưa, ngơ ngác nhìn quanh. Bỗng một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Với kinh nghiệm đọc tiểu thuyết nhiều năm, cô nhanh chóng đoán ra chuyện gì đang xảy ra. Có lẽ nào mình đã vô tình xuyên không rồi? Trời đất ơi, không thể nào xui xẻo đến vậy chứ. Ngọc Trúc thì thầm với vẻ mặt không thể tin nổi. Đúng lúc đó, đám đông xung quanh đột nhiên dạt sang hai bên, theo sau là tiếng vó ngựa dồn dập của một cỗ xe đang lao tới. Ngọc Trúc vẫn còn đang mơ màng, không kịp phản ứng. Ngay khi cỗ xe sắp đâm vào cô, một bóng trắng lao ra, nhanh như gió cuốn cô vào lề đường. Khi Ngọc Trúc hoàn hồn, cỗ xe ngựa không phanh kịp, đã dừng lại trước cửa một tửu lầu cách đó 7 mét. "Cô nương có sao không?" Người đó vừa nói vừa buông Ngọc Trúc ra. Cô quay lại, nhìn thấy trước mắt là một nam nhân vận y phục trắng phiêu diêu, mái tóc dài được búi cao, vóc người cao ráo, trông như một thư sinh nho nhã, nhưng thực chất lại văn võ song toàn. Ngọc Trúc sững sờ trước người đàn ông này, đứng ngây ra nhìn chàng không chớp mắt. Trong đầu cô như có một cuốn phim quay chậm, những hình ảnh quen thuộc đến lạ lùng hiện về, khiến lòng cô chợt dâng lên một nỗi xót xa khó tả. Không sao," cô đáp. Trang phục của cô nương thật độc đáo, dám hỏi cô là người ở đâu. Chàng trai không biết từ lúc nào đã quan sát kỹ cô từ đầu đến chân. Cô không biết phải giải thích mình từ đâu đến. Cô chỉ biết mình đang chạy trong mưa, rồi bỗng dưng xuyên không đến nơi xa lạ này. Cô còn chưa biết đây là đâu, cách thế giới của mình bao xa. Cô nhìn quanh một vòng rồi hỏi, đây là đâu vậy? Bây giờ là triều đại nào? Câu hỏi vừa thốt ra, những người xung quanh bắt đầu xì xào bàn tán. Có người nói cô gái này chắc bị xe ngựa dọa cho ngốc rồi. Người khác lại bảo có lẽ cô là tiên nữ từ trên trời giáng xuống. Đủ loại ý kiến tuôn ra như nước vỡ bờ. Riêng chàng trai áo trắng vẫn rất bình thản, lặng lẽ nhìn Ngọc Trúc chờ đợi câu trả lời của cô, trên môi nở một nụ cười tự nhiên. Tôi đến từ thiên giới. Phải, tôi đến từ thiên giới. Ngọc Trúc lúc này chỉ có thể giải thích như vậy. Mọi người xung quanh lập tức sững sờ, nhưng chàng trai áo trắng trước mặt cô vẫn giữ vẻ bình thản, rồi chỉ buông lại một câu, cô nương, hy vọng có duyên sẽ gặp lại. Rồi quay người đi về phía cỗ xe ngựa lúc nãy. Dần dần, Ngọc Trúc tìm hiểu và biết được rằng đây là một quốc gia cổ đại, cách thời đại của cô hàng nghìn năm. Sau đó, cô không ngừng tìm cách quay trở về thế kỷ 21. Nhưng ở nơi đất khách quê người này, cô nhanh chóng rơi vào cảnh khốn cùng, lang thang đầu đường xó chợ. Một hôm, cô đang ngồi co ro bó gối ở một góc hẻm thì một bóng người đổ xuống trước mặt. Cô ngẩng đầu lên, thấy một nam nhân có vẻ là công tử nhà giàu. Chàng nhìn Ngọc Trúc rồi nói, cô nương sao lại lưu lạc đầu đường? Nếu không chê, có muốn về phủ của ta là một chân sai vặt không? Ngọc Trúc đang loay hoay tìm cách sinh tồn thì chuyện này chẳng khác nào chiếc bánh từ trên trời rơi xuống. Ngồi ở góc phố cũng tìm được việc, xem ra thời đại này không lo vấn đề dân số sống sót. Đến đây mấy ngày mà không thấy một kẻ ăn mày nào như trong phim. Chế độ quản lý của đất nước này thật quá tốt, không như thời hiện đại bằng cấp 3 chạy khắp hang cùng ngõ hẻm. Đến nhân viên vệ sinh bệnh viện cũng phải có trình độ từ cấp 3 trở lên,
thật là bức người ta đến chết. Ngọc Trúc đồng ý và đi theo người đàn ông trước mặt. Chẳng mấy chốc, chàng dẫn cô đến trước một tòa nhà lớn có tấm biển ghi hai chữ tướng phủ. Ngọc Trúc hơi kinh ngạc, tướng phủ chắc chắn là nơi ở của quan lại quyền quý. Sau này vào đây làm việc phải hết sức cẩn thận. Ở quốc gia phong kiến này, chỉ cần một lời nói sơ suất là có thể mất mạng. Cứ thế Ngọc Trúc trở thành một A hoàn trong tướng phủ, không còn lo chuyện cơm ăn áo mặc. Công tử của tướng gia cũng đối xử với cô rất tốt, còn dạy cô cách làm việc cẩn thận và những điều khác. Nhưng cuộc sống yên bình như vậy không thể kéo dài mãi, rồi cũng có một ngày. Công tử tướng phủ gọi Ngọc Trúc đến trước mặt, vẻ mặt cau có. Ngọc Trúc bấy lâu nay, ta đối xử với cô thế nào? Công tử đối xử với con rất tốt, như anh trai ruột chỉ bảo tận tình. Ngọc Trúc vô cùng cảm kích. Đến đây đã lâu, với trình độ học vấn cấp 3, Ngọc Trúc sao có thể không học được cách nói chuyện của người xưa. Vì vậy, cô nói ra một tràng cổ ngữ rất lưu loát và tự nhiên. Ta thực sự xem cô như em gái của mình. Vậy nên bây giờ huynh trưởng có việc cần cô giúp đỡ, cô có đồng ý không? Công tử tướng phủ Thần Hạo nói, nếu không có công tử, có lẽ Ngọc Trúc đã chết đói ngoài đường, làm sao có được cuộc sống ấm no như bây giờ. Ơn của công tử, Ngọc Trúc nhất định sẽ cố gắng báo đáp. Có chuyện gì xin công tử cứ nói thẳng. Ngọc Trúc trong lòng có chút đoán mò, nhưng không chắc chắn là chuyện gì mà một công tử tướng phủ đường đường lại phải nhờ vào một A hoàn thân phận thấp hèn với thái độ khiêm tốn như vậy. Chắc chắn không phải chuyện tầm thường, có khi còn mất mạng như chơi. Nhưng lời đã nói ra trước cũng không tiện từ chối. Ta định để cô vào cung tuyển phi. Thần Hạo vừa mở lời đã khiến Ngọc Trúc như bị sét đánh ngang tai, đầu óc cô cháy đen một mảng. Vào cung tuyển phi, Ngọc Trúc hoàn toàn không ngờ rằng cuối cùng mình lại phải vào cung. Ngày xưa xem phim, thấy các nương nương ai nấy đều lộng lẫy cao sang, nhưng để tranh sủng mà đấu đá nhau đến chết đi sống lại, cuối cùng cũng chẳng có kết cục tốt đẹp. Vì vậy, sau khi vào cung, tốt nhất là mình không nên đấu đá, không gây chuyện, cứ an phận là hơn. Cứ thế Ngọc Trúc được công tử tướng phủ Thần Hạo đưa vào hoàng cung. Hoàng cung tường đá chạm trổ, lầu các điêu khắc tinh xảo, chén vàng ly ngọc không thiếu thứ gì. Vừa vào cung là chờ đợi được triệu kiến thị tầm và ban danh phận. Nhưng Ngọc Trúc không muốn để người khác định đoạt số phận mình như vậy. Dù sao cô cũng là người của thế kỷ 21, nhất định phải quay về. Vì vậy cô quyết định đợi đến đêm, khi trăng mờ sao tỏ sẽ trốn khỏi hoàng cung. Nhưng mà Ngọc Trúc đi được một đoạn thì dừng lại, vẻ mặt do dự. Mình đã nói là phải báo đáp ơn của Thần Hạo. Không, mình không thể làm kẻ vong ân bội nghĩa được, không được. Nhưng mà ở nơi này, nếu may mắn là một cung nữ nhỏ nhoi sống qua ngày thì còn đỡ, lỡ nói sai một câu, một lệnh ban xuống là có thể mất đầu. Còn nếu làm phi tần, lại là phi tần cho một lão già, thế chẳng phải không được. Lần đầu tiên của mình không thể trao cho một lão già khọm được. Trong đầu cô suy nghĩ vẩn vơ, đứng tại chỗ chần chừ không quyết. Lão già khọm. Một giọng nói đột nhiên vang lên từ sau lưng Ngọc Trúc, khiến cô giật nảy mình. Người từ đâu chui ra vậy? Ta ra ngoài đi dạo. Trong đêm tối, Ngọc Trúc cầm chiếc đèn lồng soi rõ người trước mặt, có chút quen thuộc nhưng không thể nhớ ra là ai. Thật có duyên với cô nương, chúng ta lại gặp nhau rồi. Chàng mặc một bộ trường bào sẫm màu có hoa văn đơn giản, tay cầm một chiếc quạt xếp bằng gỗ. Chàng là, dù sao cũng đã ở tướng phủ một thời gian dài, ngày nào cũng bận rộn nên người chỉ gặp một lần Ngọc Trúc không thể nhớ ra. Lần đầu gặp, trang phục của cô nương vẫn còn độc đáo, sau lần này lại là dáng vẻ của người trong cung. Chàng trai dừng lại, quan sát Ngọc Trúc từ đầu đến chân, trên mặt thoáng hiện một nụ cười. Chuyện này thì tôi đúng rồi, không biết công tử có phải người trong cung không? Có biết Hoàng thượng Long Thể bao nhiêu tuổi rồi không? Ngọc Trúc lén lút nhìn quanh rồi ghé sát tai chàng trai thì thầm hỏi. Ha, Long Thể. Chàng trai nghe xong câu hỏi của Ngọc Trúc thì bật cười, dường như bị cô chọc cười. Sao cô nương lại nghĩ Hoàng thượng rất già sao? Vẻ mặt chàng trai mang một ý trêu chọc. Chẳng phải sao đã là vua của một nước thì phải trải qua bao sương gió, tuổi cao sức yếu chứ. Nếu không làm sao gây dựng được giang sơn vạn dặm này, chẳng lẽ cũng từ trên trời rơi xuống à?
Những lời nói ngây thơ của Ngọc Trúc như khắc sâu vào mắt chàng trai. Chàng chỉ lặng lẽ lắng nghe cô nói. Đôi mắt lấp lánh không chớp, hoàn toàn bị sự ngây thơ trong sáng của cô thu hút. Sau này cô sẽ biết. Chàng mỉm cười lướt qua vai cô, bước đi nhẹ nhàng không vướng một hạt bụi. Thời gian trôi qua, hôm nay là hơn nửa tháng kể từ khi Ngọc Trúc vào cung. Hoàng thượng cuối cùng cũng triệu kiến cô thị tầm. Lúc này dưới sự phục vụ của các cung nữ, cô được tắm rửa, thay y phục, trang điểm lộng lẫy, rồi được đưa đến tầm cung của hoàng thượng. Đầu cô trùm một tấm khăn voan đỏ, mình mặc chiếc váy dài quét đất, được cung nữ dìu vào trong tầm cung. Lòng cô có chút nặng trĩu, sau đêm nay mình sẽ thuộc về một lão già khọm. Nghĩ lại thấy mình thật đáng thương, vô duyên vô cớ xuyên không, lại còn vào cung làm phi tần cho một lão già. Cả đời này sẽ phải đấu đá tâm kế với hàng nghìn phi tần trong hậu cung của ông ta. Nhưng Ngọc Trúc nghĩ chắc chắn mình sẽ là người chết sớm nhất, vì cô vốn không giỏi thủ đoạn mưu mô. Ngọc Trúc nghe thấy giọng nói quen thuộc, cả người run lên. Cô vội vàng vén khăn trùm đầu nhìn về phía trước, bỗng chốc mắt cô sáng rực, lập tức quỳ xuống hành lễ. Thần thiếp tham kiến hoàng thượng. Thần thiếp tội đáng muôn chết, đã ăn nói không phải phép, xúc phạm thánh uy, xin hoàng thượng trách phạt. Thì ra hoàng thượng chính là chàng trai áo trắng đã gặp và cứu mạng cô lần đầu tiên khi cô đến thế giới này, cũng là người cô gặp trong cung nửa tháng trước khi định bỏ trốn. Ngọc Trúc chợt nhớ lại những lời mình nói với hoàng thượng đêm đó, trong lòng thầm nghĩ xong rồi. Mình đã gây họa lớn rồi, vừa được chọn thị tầm đã sắp bị xử tử, mình đúng là xui tám kiếp. Khi cô đang nghĩ vậy, hoàng thượng lại mỉm cười bước đến đỡ cô dậy. Ái phi không phải muốn biết long thể của trẫm sao? Trẫm có thể cho ái phi biết trẫm năm nay 21, còn cách tuổi lão già họ mấy chục năm nữa. Ái phi còn chê không? Hửm. Giọng hoàng thượng có chút trêu đùa, nhưng trong cái đùa lại ẩn chứa sự bao dung của một bậc quân vương trưởng thành dành cho phi tử của mình. Không, thần thiếp sao dám. Chỉ cần hoàng thượng không bị thần thiếp chọc tức chết là tốt rồi. Câu cuối cùng gần như chỉ nói cho mũi nghe. Hoàng thượng tên là Phượng Dự, là vị quân chủ thứ 27 của Phượng Tê Quốc. Từ khi khai quốc đến nay, dân chúng an cư lạc nghiệp, chưa từng có loạn lạc. Quan hệ với các phiên quốc bên ngoài cũng hữu hảo, chưa từng có chiến tranh lấy đức nhân trung thành để trị vì thiên hạ. Sau khi tìm hiểu sơ qua, thái độ của Ngọc Trúc thay đổi còn nhanh hơn quạt máy. Những suy nghĩ không hay trong đầu cô trước đây đều tan biến hết. Cô cứ ngỡ các mỹ nhân trong hậu cung cũng chung sống hòa bình. Tiếc thay, cô đã sai một bước và sẽ sai tất cả các bước tiếp theo. Sau khi kết tóc xe duyên với hoàng thượng, cô ngày ngày được sủng ái, nhanh chóng leo lên vị trí hoàng phi. Điều lạ là hậu cung của hoàng thượng chỉ có vài vị phi tần, không có hoàng hậu, và địa vị của các phi tần đều ở bậc tần. Chỉ riêng Ngọc Trúc được hoàng thượng tấn phong lên địa vị cao thứ hai trong hậu cung, chỉ dưới hoàng hậu. Điều này khiến cô trở thành cây gai trong mắt, cây rằm trong tim của các phi tần khác. Hôm ấy là sinh nhật của Thái hậu, cả nước cùng ăn mừng, trong cung lại càng bận rộn không ngớt, gần như cung nữ, thái giám, thị vệ không ai được ngơi chân. Người trong hậu cung cũng tất bật chuẩn bị quà mừng thọ cho Thái hậu. Trong khi đó Ngọc Hoàng Phi lại đang làm một thứ gì đó kỳ lạ, ít nhất là trong mắt người xưa, nó rất kỳ lạ. Chỉ một lát sau, một chiếc bánh kem đã ra đời. Vì không có công nghệ tiên tiến nên không làm được kem tươi, Ngọc Trúc bèn hái đủ loại hoa trong ngự hoa viên để trang trí lên bánh, thay thế cho kem, cũng rất đẹp mắt. Món quà sinh nhật hiện đại này khiến Thái hậu vô cùng vui mừng, còn khoe được quốc uy trước mặt sứ thần của các phiên quốc. Từ đó về sau, Thái hậu đối với Ngọc Hoàng Phi hết mực chăm sóc, khiến các phi tần khác trong hậu cung càng thêm ghen tị. Không lâu sau, Ngọc Trúc mang thai long trùng. Chiều hôm đó, Thục Phi đến cung của Ngọc Trúc, theo sau là một cung nữ bưng một bát thuốc không rõ là gì. Hoàng Phi nương nương, Thục Phi đến thỉnh an người, vừa vào đã hành lễ, vẻ mặt tươi cười niềm nở. Thục Phi không cần đa lễ, lại đây ngồi đi. Ngọc Trúc cứ ngỡ các phi tần trong hậu cung cũng sống hòa thuận như dân thường bên ngoài, nên cũng thân thiện tiếp đãi mà không câu nệ tiểu tiết. À phải rồi, Hoàng Phi nương nương đang mang long thai, phải hết sức cẩn thận. Muội muội mang đến cho Hoàng Phi nương nương một bát thuốc an thai, xin người mau dùng, kẻo lát nữa muội sẽ không tốt. Thục Phi vừa nói,
cung nữ đứng sau lưng đã bưng bát chất lỏng màu nâu nhạt lên bàn. Ngọc Trúc mỉm cười với Thục Phi, hiếm khi muội muội có lòng, thật cảm ơn muội muội. Cô không chút đề phòng bưng bát thuốc lên uống vài ngụm, thấy Ngọc Trúc đã uống thuốc, Thục Phi liền đứng dậy, vậy muội muội xin phép về cung trước, không làm phiền tỷ tỷ nghỉ ngơi. Nói xong lại hành lễ rồi quay người đi, khóe miệng nhếch lên một nụ cười nham hiểm đắc ý. Chưa đầy nửa khắc sau, Ngọc Trúc cảm thấy chóng mặt được cung nữ dìu vào giường nghỉ ngơi. Khi cô tỉnh lại lần nữa, mọi chuyện đã thay đổi trời long đất lở. Chỉ thấy hoàng thượng đang đứng trước giường nhìn cô với vẻ mặt giận dữ, còn dưới đất là một thị vệ mặc quần áo xộc xệch đang quỳ. Cô cúi đầu xuống cũng thấy y phục mình không chỉnh tề. Chuyện gì đã xảy ra thế này? Lúc này Ngọc Trúc nhìn thấy Thục Phi đứng sau lưng hoàng thượng. Ngọc Trúc, trẫm đối xử với ngươi không tốt sao? Tại sao lại làm ra chuyện gian dâm đáng xấu hổ như vậy? Ngươi có xứng đáng với trẫm không? Hoàng thượng long nhan đại nộ, quát mắng Ngọc Trúc đang ngơ ngác không biết gì. Tỷ là hoàng phi đường đường, sao có thể làm ra chuyện tổn hại đến danh dự hoàng gia như vậy? Nếu hai người thật sự yêu nhau sao không sớm nói ra, xin ý kiến Thái hậu, hả cớ gì phải làm thế này, Thục Phi ngươi? Ngọc Trúc biết rằng trong tình huống này, mình có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch tội. Theo tình hình hiện tại, cô đã có thể đoán ra chuyện gì đã xảy ra. Là do bát thuốc an thai mà Thục Phi mang đến có vấn đề, uống vào khiến cô mơ màng, ngủ say không biết gì, nên đã bị hãm hại thông gian với thị vệ. Biết đâu chừng long trùng trong bụng lại là nghiệt chủng của tên cẩu nô tài này. Thục Phi còn đổ thêm dầu vào lửa, khiến hoàng thượng trong cơn giận dữ đã đẩy Ngọc Trúc vào lãnh cung. Lãnh cung là nơi mà tất cả phụ nữ trong hậu cung đều sợ hãi. Nơi đó không một bóng người, ngay cả cây cối hoa cỏ cũng xơ xác, quanh năm không ai quét dọn, lạnh lẽo vô cùng. Nhưng điều đáng sợ nhất chính là trái tim cô đơn của các phi tần nơi lãnh cung chỉ có thể ngày càng sa đọa. Ngọc Trúc đến lãnh cung, ban đêm một mình đi dạo trên khoảng sân trống trước cửa cung, tay đỡ eo nhìn quanh. Cây cối khô héo, đất đai nứt nẻ, ánh trăng cũng trở nên lạnh lẽo vô cùng, chiếu rọi xuống hàng rào và mặt đất. Cô dường như phát hiện ra điều gì đó. Đó là một gò đất nhỏ, trên đó còn cắm một cành cây trông có chút đặc biệt. Cô đang định cúi xuống nhìn kỹ hơn thì một giọng nói yếu ớt vang lên từ sau lưng Hoàng Phi nương nương. Ngọc Trúc giật mình, chân đứng không vững, suýt nữa thì ngã. Bỗng một cơn gió thổi đến, như thể đỡ cô dậy, giúp cô đứng vững trở lại. Lúc này cô nhìn thấy một khuôn mặt trắng bệch lơ lửng giữa không trung, mái tóc trắng dài như thác nước xõa tung. Trong đêm tối, đặc biệt là ở lãnh cung vắng vẻ, trông càng thêm kỳ dị rợn người. Ngươi là người hay là ma? Đừng dọa ta. Ngọc Trúc trán dịu một lớp mồ hôi mỏng, ôm bụng bầu run rẩy. Hoàng Phi, người không cần sợ. Ta cũng là một phi tần bị hãm hại đầy vào lãnh cung, nhưng vì thể trạng yếu ớt nên đã sớm an nghỉ tại đây. Ta tuyệt không có ý mạo phạm, chỉ muốn nói chuyện với người thôi. Người nói là hiền phi, người cũng bị hãm hại vài năm trước. Chỉ là bà không đợi được đến ngày nỗi oan được rửa sạch đã lìa đời. Sau đó, một tiểu cung nữ tốt bụng đã chôn cất bà trong vườn hoa, giúp bà không phải là một cô hồn lang thang. Từ đó, linh hồn bà vẫn quanh quẩn ở nơi mình đã chết, chờ đến ngày tâm nguyện được hoàn thành để có thể đầu thai chuyển thế. Sau khi hiểu rõ tình hình, tâm trạng căng thẳng của Ngọc Trúc dần thả lỏng, cô nói: thì ra chúng ta cùng cảnh ngộ, lẽ nào cuối cùng hoàng thượng cũng không đến thăm bà một lần sao? Ngọc Trúc không hiểu, dù có phạm tội lớn đến đâu, một ngày vợ chồng trăm ngày ân nghĩa sao lại tuyệt tình đến vậy, đến lúc lâm chung cũng không đến nhìn một lần. Xem ra phim ảnh không hề nói đùa, trải nghiệm của chính cô là một minh chứng rõ ràng. Trong cung cấm không có sự thân thiện vĩnh viễn, vì tranh sủng, vì địa vị, thật sự chuyện gì cũng có thể xảy ra. Trăng treo trên cao, trong sáng, gió đêm thổi qua cành cây, bóng cây sao động. Một người chắp tay sau lưng đứng ngoài cửa Ngọc Hoa Cung, đôi mắt mông lung thì thầm: Ngọc Trúc, tại sao nàng lại phản bội trẫm? Lẽ nào trẫm đối xử với nàng không tốt sao? Hậu cung chỉ có 4 vị phi tần, nàng là hoàng phi, trẫm vốn định đợi nàng sinh con sẽ sắc phong làm hoàng hậu, nhưng trẫm thật sự rất đau lòng. Hoàng thượng Phượng giữ ngước nhìn 3 chữ Ngọc Hoa Cung trước cửa,
vẻ phong độ thần thái ngày nào đã biến mất, chỉ còn lại nỗi sầu muộn bao trùm. Lúc này, sau bụi hoa ngoài Ngọc Hoa Cung, còn có một người đang ẩn nấp. Chàng nhớ lại lần đầu gặp Ngọc Trúc, lúc đó chàng đang ngồi yên trong xe ngựa, vô tình nhìn thấy một cô gái mặc trang phục kỳ lạ đứng bất động ngoài rèm xe, liền dùng khinh công bay ra trước xe ngựa để cứu cô. Còn có đêm đó 1 năm trước, thấy Ngọc Trúc trong bộ dạng của một tú nữ chờ tuyển, trong lòng không khỏi có chút vui mừng, không ngờ mình lại có duyên phận như vậy với một cô gái đáng yêu đến thế. Vì vậy, việc đầu tiên chàng muốn làm sau khi xong việc nước chính là gặp lại cô gái kỳ lạ ấy. Không, Hoàng thượng trăm công nghìn việc, làm sao có thời gian đến thăm một phế phi như ta. Hiền phi thất vọng, khuôn mặt trắng bệch càng thêm âm u. Vậy thì xem ra, quãng đời còn lại của ta cũng sẽ phải ở đây rồi, nhưng như vậy cũng tốt, xa lánh ồn ào, xa lánh tranh giành, xa lánh mưu kế. Lúc này Ngọc Trúc quay người nhìn vầng trăng sáng trên bầu trời đêm. Nhưng Phượng Dự có lẽ sẽ không. Hiền phi lại nói thêm một câu. Ngọc Trúc không hiểu tại sao Hiền phi lại gọi thẳng tên húy của Hoàng thượng, bèn hỏi ý bà là sao. Dự nhi là do ta nuôi lớn, tính cách của nó ta hiểu rõ nhất. Nó dù có đau lòng đến đâu cũng sẽ không để người khác thấy. Vì nó là vua của một nước, không thể để quần thần xem thường. Như vậy mới có thể khiến người khác tâm phục khẩu phục, trị quốc an bang. Giọng điệu và lời lẽ của Hiền phi khiến Ngọc Trúc có chút suy đoán. Hiền phi trước mắt chắc chắn là trưởng bối của vị quân chủ Phượng Dự này, và việc làm vua của một nước cũng không hề dễ dàng. Dù có bao nhiêu đau thương cũng không được thể hiện, đó là một điều thật bi ai. Thời gian thấm thoát thoi đưa đã hơn 3 năm. Nghe nói công tử tướng Phủ Thần Hạo đã bị Hoàng thượng hạ lệnh trục xuất khỏi Phượng Tê Quốc, tội danh là thông đồng với giặc phản quốc, và Ngọc Trúc cũng bị liên lụy. Bên ngoài điện Ngọc Hoa, Ngọc Trúc đã thay bộ y phục hoàng phi lộng lẫy, mặc một bộ đồ đơn giản vẫn thanh tú đáng yêu. Bên cạnh cô là một đứa bé khoảng 3 tuổi đang được cô dắt tay. Thanh nhi, chúng ta đi thôi. Trái tim Ngọc Trúc đã hoàn toàn tan nát. Tình yêu ân ái ngày nào nay đã vỡ tan hơn 3 năm, chỉ vì vài lời của người khác mà chàng không tin cô. Nhưng dù sao đứa trẻ trong bụng cũng vô tội, Ngọc Trúc không có ý định bỏ nó, vì cô biết rõ nhất mình chưa bao giờ phản bội Phượng Dự. Đứa bé cũng là kết tinh tình yêu của cô và Phượng Dự, tuyệt đối không thể làm hại sinh linh bé nhỏ vô tội này, nên cô vẫn sinh nó ra và nuôi nấng. Cô hy vọng con mình sau này sẽ sống một cách trong sạch, xử sự một cách liêm chính, cổng hoàng cung được canh gác nghiêm ngặt, trang nghiêm. Bước ra khỏi cổng cung, Ngọc Trúc cảm thấy một sự khoan khoái chưa từng có, như thể đám mây u ám trên đầu bỗng tan biến, nhường chỗ cho một bầu trời trong xanh. Cô nhắm mắt lại, lặng lẽ cảm nhận sự yên bình và hài hòa của thế giới bên ngoài cung. Bỗng một tiếng bíp bíp của còi xe vang lên đánh thức cô. Mở mắt ra, đó chính là con đường cô đã ở 4 năm trước khi xuyên không? Chẳng lẽ mình đã quay về thế kỷ 21 rồi sao? Ngọc Trúc không dám tin nhìn vào quần áo của mình, đúng là bộ đồ cô mặc khi đi tìm việc 4 năm trước. Rồi cô nhìn sang bên cạnh, đứa bé đã biến mất. Rốt cuộc chuyện này là sao? Nhìn ra đường, xe máy, ô tô đang chạy trên đường lớn. Bên lề đường các cụ già đang bán rau củ tự trồng, trẻ con vừa đi vừa cúi đầu nhìn điện thoại. Cô đã chắc chắn mình không còn ở Phượng Tê Quốc như một giấc mơ nữa, mà đã quay về thế kỷ 21 khoa học phát triển. Nhưng 4 năm đó là sao? Chẳng lẽ mình đã mộng du giữa ban ngày? Lòng cô đầy nghi hoặc, mang theo tâm trạng nặng trĩu trở về nhà. Cứ thế Ngọc Trúc sống trong mơ màng 1 năm. Buổi tối, sau khi tắm rửa xong và nằm trong chăn, trong đầu cô không ngừng hiện lên những ký ức dường như không tồn tại, nhưng lại khắc sâu trong tâm trí. Từng bước từ một A Hoàn trở thành Hoàng Phi, cuối cùng bị đầy vào lãnh cung, rồi sinh con từng chút một, khiến lòng cô không khỏi chua xót, cảm thấy một nỗi buồn man mác. Đêm khuya, vầng trăng khuyết trốn sau những đám mây đen. Ngọc Trúc mơ một giấc mơ. Trong mơ có một nam nhân tóc dài mặc y phục trắng, nhưng không rõ mặt, liên tục gọi cô Ái Phi, trở về đi. Ban ngày, Ngọc Trúc lúc này đã tìm được một công việc. Tinh thần cô có chút mơ hồ. Khi qua đường, mắt cô bất giác nhắm lại, miệng khẽ lẩm bẩm. Phượng Dự, bỗng một chiếc ô tô lao tới vun vút. Ngọc Trúc mở mắt nhìn lên bầu trời không còn trong xanh mà bị mây đen che kín, rồi nói tiếp. Ngọc Trúc đến đây đợi ta. Bản tin thời sự sáng nay trên đường cao tốc
trong thành phố đã xảy ra một vụ tai nạn xe hơi, nhưng điều kỳ lạ là camera giám sát trên đường đã ghi lại rõ ràng quá trình tai nạn. Nhưng tại hiện trường trong phạm vi 300 mét và dưới gầm xe đều không tìm thấy thi thể nạn nhân. Hiện tại, danh tính và tung tích nạn nhân vẫn chưa rõ. Tuy nhiên, có người đã xem lại đoạn video tai nạn vào khoảnh khắc nạn nhân bị xe đâm. Cả người như bị không khí nuốt chửng, biến mất cùng một luồng sáng trắng không quá dài. Hơn nữa, khi nạn nhân đi về phía chiếc xe, người ta đột nhiên nhìn thấy một bóng đen va vào sau lưng nạn nhân. Phượng Tê Quốc, Phượng Dự đã đợi Ngọc Trúc 70 năm, trong thời gian đó đã phế bỏ tất cả phi tần, không nạp thêm ai nữa. Còn Phượng Thanh, người đứng một mình ngoài cổng cung năm xưa, đã được Hoàng thượng Phượng Dự đón về nối ngôi. Lời kết, thực ra, Hoàng thượng chưa bao giờ không tin Ngọc Trúc, mà vì biết rằng các phi tần trong hậu cung đều có lai lịch không tầm thường, thân là vua của một nước, bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu cũng phải suy nghĩ đến sự tồn vong của quốc gia, nên đã nhẫn nhịn một thời cách ly Ngọc Trúc khỏi những cuộc tranh đấu trong cung cấm, giả vờ đau lòng. Cũng vì cha ra tội của công tử tướng phủ Thần Hạo có liên quan đến Ngọc Trúc, nên mới không xử tội chết mà chỉ đày đi. Nếu không tội thông đồng phản quốc là tội chết, Phượng Dự không muốn liên lụy đến Ngọc Trúc. Vì vậy, từ lúc Ngọc Trúc bước ra khỏi cổng cung, chàng đã mất nàng. Một năm sau khi quay về hiện đại, vụ tai nạn đó thực chất là do hồn ma của hiền phi năm xưa đã đi vào giấc mơ của Ngọc Trúc, khơi dậy tâm tư của cô, khiến cô mơ hồ không tỉnh táo. Hiền phi coi Hoàng thượng Phượng Dự như con ruột từ nhỏ, bà cũng biết ý định thật sự của chàng khi đẩy Ngọc Trúc vào lãnh cung, nên đã theo Ngọc Trúc. Người đã quay về hiện đại, đánh thức cảm xúc thật sự trong lòng cô và đẩy Ngọc Trúc ra khỏi đường ngay trước khi tai nạn xảy ra. Rốt cuộc Ngọc Trúc đã biến mất như thế nào và đã đi về đâu, không ai biết. Bạn đang nghe giọng AI phát triển bởi New Story. Nghe thêm các chuyện khác tại kênh YouTube và dùng thử miễn phí tại newstory.vn.